thế giới quanh ta nè. Thành phố càng sáng, lòng người càng thiếu một khoảng lặng. Thành phố về đêm chưa bao giờ thực sự ngủ. Chỉ có những con người cố nhắm mắt giữa tiếng bát đĩa lanh canh, giữa những lời mời chào rôm rả, giữa tiếng xe cộ chưa bao giờ ngừng lăn bánh. Ngày trước, đêm xuống là lúc thành phố thở chậm lại, con đường vắng hơn, gió mát hơn, tiếng côn trùng, tiếng lá cây, tiếng gió lướt qua hàng hiên cũng đủ để lấp đầy một khoảng không gian yên tĩnh. Còn bây giờ, đêm chỉ là sự tiếp nối của ban ngày. Đèn sáng hơn, người đông hơn, âm thanh cũng nhiều hơn. Hàng quán mọc lên san sát. Quán này chưa kịp dọn thì quán khác đã bày bàn ghế kín cả vỉa hè. Khói bếp quyện với khói xe, mùi đồ nướng hòa lẫn mùi xăng dầu. Tiếng cụng ly, tiếng gọi mó, tiếng loa kéo, tiếng còi xe, tất cả chen chúc trong một bầu không khí đặc quánh. Đến mức đôi khi muốn hít một hơi thật sâu cũng thấy khó. Người ta vẫn bảo thành phố về đêm là nơi náo nhiệt nhất, là thiên đường của những cuộc gặp gỡ, là nơi không bao giờ thiếu tiếng cười. Nhưng chẳng biết từ bao giờ, sự nhộn nhịp ấy lại giống như một lớp vỏ che đi cảm giác ngột ngạt của rất nhiều tâm hồn đang lạc lõng giữa biển người. Có những đêm đi giữa một con phố đông nghịt vẫn thấy mình cô đơn, không phải vì không có ai xung quanh, mà vì không tìm thấy một khoảng lặng để lắng nghe chính mình. Thành phố bây giờ sáng lắm, sáng đến mức những vì sao cũng trở nên nhạt nhòa. Ánh đèn led, biển quảng cáo, đèn xe, đèn hàng quán, đèn từ những tòa nhà cao tầng, mọi thứ nối tiếp nhau tạo nên một bầu trời nhân tạo không bao giờ tắt. Đẹp thì có đẹp, nhưng lại khiến người ta nhớ da diết bầu trời đầy sao của những năm tháng cũ. Có lẽ điều đáng tiếc nhất không phải là thành phố phát triển, mà là trong sự phát triển ấy, người ta vô tình đánh đổi quá nhiều khoảng bình yên. Đêm không còn là đêm, mà trở thành một ca làm việc khác, một ca kinh doanh khác, một ca kiếm sống khác. Có những con phố 2 giờ sáng vẫn đông như đầu buổi tối. Có những quán ăn 3 giờ sáng vẫn kín bàn. Có những người đã rất lâu rồi chưa từng biết cảm giác ngồi trước hiên nhà, lặng lẽ nghe tiếng gió, lặng lẽ nhìn trăng, lặng lẽ để tâm hồn được nghỉ ngơi. Có lẽ không phải ai cũng thích sự ồn ào, chỉ là nhiều người đã quen với nó, quen đến mức một đêm yên tĩnh lại trở nên xa xỉ. Ngày bé, đêm xuống, chỉ cần nghe tiếng chó sủa vọng từ cuối xóm, tiếng dế kêu ngoài vườn, hay tiếng mưa rơi trên mái tôn cũng đủ để cảm nhận cuộc sống đang trôi thật chậm. Còn bây giờ, muốn nghe được tiếng mưa, phải chờ sau khi tiếng nhạc ngoài quán cà phê tắt đi. Muốn nghe tiếng gió, phải chờ lúc xe cộ bớt qua lại. Muốn nghe chính nhịp tim mình, lại càng khó hơn. Thành phố này càng về đêm càng đông, càng sáng, càng nhiều tiếng cười, nhưng cũng càng nhiều ánh mắt mệt mỏi. Có người vừa tan ca, có người mới bắt đầu công việc, có người ngồi ăn cùng bạn bè, có người lặng lẽ ăn một mình giữa góc quán. Ai cũng bận, ai cũng vội, nhưng rất ít người thật sự bình yên. Có lúc tự hỏi, liệu con người đang tìm kiếm hạnh phúc hay chỉ đang chạy theo một nhịp sống quá nhanh? Nhanh đến mức không còn nhớ lần cuối cùng ngồi yên ngắm một bầu trời đêm là khi nào, không còn nhớ lần cuối cùng mở cửa sổ chỉ để nghe tiếng gió là lúc nào.
không còn nhớ lần cuối cùng thấy thành phố chìm trong sự tĩnh lặng là bao nhiêu năm trước. Có người yêu thành phố vì ánh đèn, có người yêu thành phố vì những cơ hội, có người yêu thành phố vì nơi đây không bao giờ ngủ. Nhưng cũng có những người đã từng yêu thành phố vì những đêm bình yên, và rồi lại dần không còn nhận ra thành phố ấy nữa. Không ghét sự phát triển, không ghét những hàng quán đông vui, càng không ghét những con người đang vất vả mưu sinh. Chỉ thấy tiếc một khoảng lặng đã mất, tiếc những con đường từng có thể thông thả đi bộ dưới ánh đèn vàng, tiếc những đêm chỉ cần mở cửa sổ là nghe được tiếng gió, tiếc cảm giác bình yên từng rất đổi quen thuộc. Thành phố vẫn đẹp, nhưng là một vẻ đẹp khác, rực rỡ hơn, hiện đại hơn, đông vui hơn. Đổi lại, sự tĩnh lặng dường như ngày một ít đi. Có lẽ điều khiến người ta nhớ không phải là một thành phố cũ, mà là cảm giác của chính mình khi còn được sống trong một thành phố biết nghỉ ngơi sau khi màn đêm buông xuống. Bởi đôi khi điều con người cần nhất sau một ngày dài không phải thêm một quán ăn mở cửa đến sáng, không phải thêm một con phố náo nhiệt, mà chỉ là một góc phố đủ yên, một khoảng trời đủ tối để nhìn thấy những vì sao, một cơn gió đủ nhẹ để lòng thôi mỏi mệt, và một thành phố biết im lặng để những tâm hồn cũng có thể bình yên ngủ một giấc thật sâu. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nhé. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh ủng hộ Hoa Nắng nhé.